em kỹ thuật đã thay bàn phím vô rồi, nhưng gấp máy lại thì vấn đề máy là không hoạt động nữa, mà mình kích nguồn main không hoạt động hết. Mình không nghĩ tới về chuyên nghiệp máy ăn dòng sao đo dòng. Đây, tay mình phải khô ráo nha. Đây, em cảm giác ở đây là có nhiệt độ nóng nè, ấm nè. Đó, ấm ở khu vực này, những khu vực này không có, đó, nó ấm là ấm ngay khu vực này. Thay bàn phím laptop bạn cứ nghĩ là đơn giản nhưng có thể khiến mainboard của bạn bị hư hỏng. Các bạn có biết điều này? Vấn đề là thay các bàn phím cho các laptop đời cao, rất nhiều anh em đã gặp phải, không phải là người dùng mà ngay cả những người thợ vẫn bị. Điều này gây hậu quả nghiêm trọng, có thể là bỏ túi tiền ra đền bù cho khách. Nên chúng tôi đã làm việc rất là cẩn thận. Với tôi chưa gặp vấn đề nào vì chúng tôi làm đúng cách, đúng quy trình. Cả nhà có thể tham khảo những video mà tôi đã hướng dẫn thay thế bàn phím laptop chi tiết cụ thể để tránh tình trạng như thế này gây ra. Đây là một cái laptop Dell Questro 15 3510 mình nhận từ một cửa hàng tin học. Tình trạng là máy bị hư bàn phím. Anh em kỹ thuật đã thay bàn phím vô rồi, nhưng gấp máy lại thì vấn đề máy là không hoạt động nữa. Và mang bên Trọng Nhân Fit sửa chữa chuyên nghiệp kiểm tra thì phát hiện ra. Giờ hiện tại là cái mainboard này đã lỗi. Bây giờ mình sẽ quay cái nguyên nhân cái lỗi của cái mainboard này là gì cho các bạn xem. Còn quá trình gây ra cái mainboard này nó lỗi thì nó có nhiều lắm cả nhà. Rồi đây là tất cả bên anh em đã tháo sẵn ha. Giờ mình tháo cái ốc chân ốc bản lề nè. Mình nhóm cái bản lề lên. Rồi đây có ốc thì mình tháo ốc của mainboard ra. Jack cáp màn hình, jack cáp đã tháo hết rồi. Đây mình lấy cái jack nguồn lên. Nhóm lấy main gun. Ok. Giả sử tôi là người dùng, tôi vẫn cũng có thể kiểm tra cái mainboard này. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho cả nhà nha. Đó, ví dụ mình là người dùng nha. Giờ mình sẽ cấp nguồn vào và mình kích nguồn main không hoạt động hết. Mình không nghĩ tới về chuyên nghiệp máy ăn dòng sao đo dòng. Đây mình đo kiểm tra, mình dùng tay. Cái nhà mới đầu thì lấy nhẹ nhẹ vậy thôi nha, tay mình phải khô ráo nha. Đây em cảm giác ở đây là có nhiệt độ nóng nè, ấm nè. Đó, ấm ở khu vực này, những khu vực này không có, đó, nó ấm là ấm ngay khu vực này. Đó, nhiệt độ tăng lên là biết ngay chỗ này là chỗ nào. Chỗ này là con CPU nè, em sẽ tháo cái tản nhiệt ra. Đây còn dính keo tản nhiệt, em sẽ vệ sinh cho sạch sẽ cho cả nhà dễ xem. Sau khi em tháo tản nhiệt, bây giờ em sẽ cấp nguồn lại. Đó. Bây giờ em sẽ dùng một miếng cồn hoặc một miếng nước gì cũng vậy. Đó, em sẽ chấm lên. Đó, cả nhà. Giờ em sẽ quét này cho ướt nè. Ướt cả nhà xem nha. Đây đang ướt ha. Em sẽ cấp nguồn. Đây. Bốc hơi liền nha, thấy không cả nhà. Đó, ở đây thì còn. Em sẽ quay cận cảnh cho cả nhà xem. Đây, bên đây mặt lưng CPU. Có góc trên là đây đang sôi nước nè. Còn góc này em đưa vô là khô liền. Ở chỗ này là đang rất nóng. Đây là nguyên nhân chạm chập luôn với CPU nha cả nhà. Đối với bệnh này em thua nha. Tại nếu thay CPU thì giá nó cũng bằng thay cái main thôi. Con CPU này em tra là cái đời máy này là con CPU i3 thế hệ 11 nha cả nhà. Và em đã liên hệ cho anh em kỹ thuật. Anh em kỹ thuật đã đồng ý là sẽ đền bù cho khách. Ở đây. Sau khi có sự đồng ý của anh em, mình đã đặt cái mainboard mới này về và chi phí hết 3,5 triệu nha cả nhà. Đây là mainboard, này main là main new nha cả nhà. Đây đặt main new về, và cái main này thì là CPU i3 thế hệ 10, nó thấp hơn main Gin này một đời, tại em kiếm thế hệ 11 này hiện tại là đang hết hàng và hiện tại nó đang chỉ có thế hệ 10 thôi. Và anh em với khách đã thỏa thuận nhau, đã đồng ý ok thì em tiến hành, em đã đặt cái mainboard này về và giờ em sẽ tiến hành em thay thế cái mainboard này vào. Đây bây giờ em sẽ tiến hành em vệ sinh tản nhiệt, em lấy lại RAM, lấy lại cái jack nguồn. Và anh em báo với em là lúc mà thay bàn phím đối với cái máy này là làm rất là kỹ, nhưng không hiểu nguyên nhân vì sao là bị chạm con CPU. Anh em cũng không biết vấn đề từ đâu nên mình cũng không phán đoán được, mà mình nghi lúc ban đầu anh em gắn vô là gắn cái jack pin này vào trước, mới gắn những cái cổng cáp này mà nó sẽ nguy hiểm. Nên mình đã làm nhiều video hướng dẫn cái thay bàn phím rồi, mình quay rất là chi tiết và hướng dẫn rất là cụ thể. Cả nhà có thể xem tham khảo nha, mình sẽ để ở phần bình luận hoặc ở phần mô tả của video này. Và hôm qua cũng có một anh nữa cũng điện cho mình và hỏi cái máy giờ cũng vừa mới thay bàn phím cho khách, và để 2-3 ngày sau khách lại lấy thì hiện trạng bây giờ cắm nguồn vào GCU nóng thì mình cũng từ chối luôn. Nói rồi anh ơi, cái máy đó là cái main đó là nó bị chạm CPU luôn rồi, giờ chỉ có cách là thay main thôi.
Quay lại cái máy này Dell 3510. Giờ mình sẽ tiến hành mình cho mainboard vào, mình ưu tiên các cổng nha cả nhà. Bây giờ cái main này em cũng mới nhập về, em chưa thử luôn. Bây giờ em sẽ gáp lại và em sẽ hướng dẫn cho cả nhà cách đúng quy trình lúc lắp ghép lại. Tiến hành cho mainboard lại vào. Đó, các cổng vào trước, hạ main xuống, cái cáp này mình nhóm ra lại như cũ. Rồi đây em sẽ kiểm tra, đó, đều nha cả nhà. Rồi em sẽ vặn ốc mainboard vào. Đây có dấu mũi tên nè, có ký hiệu hết nha cả nhà. Đó, chỗ nào có ốc sẽ có ký hiệu cái mũi tên trắng này cho mình hết nè. Đó, chỗ này, chỗ này, chỗ này. Rồi anh em đưa mình thì thiếu ốc hơi nhiều á. Mình sẽ lấy ốc nhà mình gắn vào thêm cho hoàn chỉnh. Tiếp đến em sẽ gắn cái dắt nguồn vào. Cho cái dắt nguồn vào đúng vị trí như ban đầu. Rồi em hạ cái chân bát băng lề này xuống luôn. Đây, ốc băng lề chỗ này có 2 con. Theo cái mũi tên thì em dặn lại luôn. Rồi, đây dắt cáp màn hình. Sẵn em gắn vô trước luôn. Đây, sau khi kiểm tra cơ bản, bây giờ em sẽ tiến hành em vào keo tản nhiệt cho MCU. Sẽ gắn lại cái tản nhiệt CPU. Để nhẹ nhàng ha cả nhà, đừng có cho chạy cái lưng CPU nha. Rồi em sẽ dặn ốc tạm lại. Cho nó cố định các ốc trước đây. Rồi em sẽ siết thứ tự theo của hãng luôn nha. Đây là số 1, 2, 3, 4. Rồi em sẽ siết theo hãng luôn. Siết cứng nè, 1, 2, 3, 4. Sau đó em sẽ gắn RAM vào. Ở đây bo cáp USB, em sẽ tiến hành em gắn lại bo cáp USB luôn. Và còn cái quạt tản nhiệt em sẽ gắn vào luôn. Đó, chỗ này anh em đưa thiếu ốc nữa nè. Gắn vào. Rồi bây giờ em sẽ mở lên, tiến hành em cấp nguồn nha. Cấp nguồn vào. Đó, máy không có pin thì sẽ tự động kích nguồn. Máy hiện tại là tự đang kích nguồn nha cả nhà. Để em kiểm tra cái máy này có báo đèn nào không. Hiện tại máy này không báo đèn nào hết. Không có đèn luôn. Quạt vẫn chưa quay, nhưng mà hiện tại máy thì đang chạy. Ok, lên hình nhé cả nhà. Nó báo dòng này khi mình nhấn là An F nè. Nhấn An và nút F. Và đối với dòng chữ này thì cái mainboard này main mới nó chưa có nhập số series tab gì hết, nên sẽ báo vậy. Đây. Đó, bây giờ em sẽ tiến hành em nhập số series tab của cái vỏ máy này vào. Vậy là ok nhé cả nhà. Đây em sẽ nhập số series tab rồi nó sẽ nhận nè. Đây là Dell laptop Dell Quattro 15 3510. Là báo tình trạng là mình chưa gắn HDD nè, nên nó báo bit. Đó, em enter cho nó bỏ qua. Rồi vậy là main mới này ok nhé cả nhà. Để em rút nguồn ra để nó kêu lớn quá. Vậy là main đã lên hình hoàn toàn ok nhé cả nhà. Đây M2 thì đã anh em đã lấy rồi để cho dữ liệu khách, và card wifi là anh em đang giữ bên cửa hàng. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình gắn cáp này và cáp pin, hoặc có thể mình không gắn cáp pin luôn, cho anh em về gắn thiết bị đủ xong hãy gắn cáp pin. Lại lỡ cái main này anh em về làm không kỹ nữa, gắn vô không kỹ nữa, chậm chập mainboard này nữa thì mình sẽ không bảo hành được nha. Đối với chậm chập CPU là không bảo hành. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình sẽ lắp M2 của mình vào để mình cho chạy vào Windows thử. Chân thành cảm ơn cả nhà đã xem. Nếu cả nhà xem kênh của mình thấy hữu ích, cả nhà nhớ cho mình xin một like. Còn bạn nào chưa đăng ký kênh thì nhớ nhấn đăng ký kênh và ủng hộ mình, và đừng quên nhấn vào hình quả chuông thông báo để nhận những video tiếp theo của mình. Chân thành cảm ơn cả nhà. Chúc cả nhà thành công. Bye bye.